Thầy phong thủy chỉ dạy, gầm giường dù lớn hay nhỏ cũng tránh đặt ba vật này để gia đình thuận hòa. Trong một ngôi nhà, những khu vực như phòng khách, nhà bếp hay phòng ngủ đều có ảnh hưởng quan trọng đến tài vận cũng như sức khỏe của các thành viên trong gia đình. Chính vì thế, bạn cần chú ý kỹ đến việc sắp xếp đồ đạc trong phòng để tránh làm ảnh hưởng đến vận khí của gia chủ. Đặc biệt, giường ngủ chính là một trong những món đồ nội thất được chúng ta sử dụng nhiều nhất. Mỗi ngày, bạn và gia đình đều dành khoảng thời gian từ 7 đến 8 tiếng để ngủ, nghỉ ngơi trên giường, để tiết kiệm không gian. Rất nhiều người có thói quen cất những món đồ đạc ít dùng hoặc các món đồ vụn vặt không cần thiết xuống dưới gầm giường. Tuy nhiên, nếu để chúng trong thời gian dài, những món đồ này có thể đóng bụi và tạo ra năng lượng tiêu cực ảnh hưởng đến gia đình bạn. Thế nên để bản thân và các thành viên trong nhà khỏe mạnh, tiền bạc dồi dào, công việc hanh thông, tình duyên khởi sắc thì bạn cần tránh đặt ba vật này dưới gầm giường. Đồ bẩn. Rất nhiều gia đình, đặc biệt là những nhà có trẻ em và người già thường để những chiếc chậu nhỏ dưới gầm giường để tiện việc bỏ rác thải hoặc đồ bẩn. Thoạt nghe thì thấy rất tiện nhưng nếu để trong thời gian dài sẽ tạo thành nấm mốc hoặc gây ra các mùi khó chịu. Điều này sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của những người trong gia đình, nhất là người bị mắc các vấn đề về hô hấp. Chính vì thế, để không làm ảnh hưởng đến môi trường sống và sức khỏe của các thành viên trong nhà, bạn có thể đặt một chiếc thùng rác có nắp đậy để chứa đồ bẩn. Ngoài ra, bạn cũng nên tránh đặt các vật bẩn, nhiều bụi bặm như rác thải, quần áo bẩn dưới gầm giường. Giày dép. Trong phong thủy, nếu đặt giày dép dưới gầm giường có thể khiến sức khỏe của gia chủ bị ảnh hưởng. Bởi giày dép được dùng để đi lại hàng ngày, có mùi khó chịu nên có thể khiến bạn và các thành viên khác trong nhà cảm thấy khó chịu, ngủ không ngon. Đặc biệt, năng lượng xấu của giày dép bẩn có thể ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống hôn nhân của chủ nhà. Đặc biệt, nhiều thầy phong thủy cho rằng nếu đặt những món đồ này dưới gầm giường phòng ngủ có thể khiến tình cảm vợ chồng xa cách. Các thành viên trong nhà dễ xảy ra mâu thuẫn và có thể gặp phải những rắc rối trong công việc, tiền bạc. Nếu xét về vấn đề sức khỏe, giày dép đều được đi lại hàng ngày nên chứa nhiều bụi bẩn và không ít vi khuẩn, khiến gia đình có thể gặp ảnh hưởng xấu. Búp bê. Mặc dù là một món đồ chơi gắn liền với trẻ em và được rất nhiều bé gái yêu thích, thế nhưng trong các truyền thuyết, búp bê chính là hiện thân của các bé gái xấu số. Do đó, món đồ chơi này thường được nhiều người cho rằng không may mắn. Khi đặt búp bê dưới gầm giường, gia chủ có thể dễ bị giật mình trong lúc ngủ và liên tưởng đến những điều xui xẻo, kinh dị trong cuộc sống. Nếu việc này diễn ra trong thời gian dài sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến giấc ngủ và sức khỏe của gia chủ.